Hello, xin chào tất cả các bạn yêu nhé, là mình Đình Khánh Sky đây. Hôm nay mình sẽ làm món bản thịt Thịt bản cừu. thịt cừu nhé các em yêu ơi. Thịt kêu ở đâu anh nhỉ? Đây, Thịt kêu ở nơi nào đấy? bản cừu thịt đu vai. Mình sẽ làm món này nướng lá nhé các em yêu ơi. Đây nhá, các bạn nhé. Ôi chậm chạp quá, bỏ Nướng nó nè trời ơi. Ôi giời, bỏ vào luôn đi. Ôi bỏ vào đi bạn yêu ơi. Ôi, ôi trời ơi, làm sao thế này? Sai rồi. Anh cho cái lá này vào. Sai rồi. Ôi trời ơi. Người ta nên bỏ miếng thịt vào chứ. Trời ơi. Ôi trời ơi. Các em yêu ơi, mình sẽ quét dầu vào nhé. Út. Các em yêu ơi, sau một ngày cũng chín rồi các em yêu ơi. Ôi thôi nói nhiều thế nhỉ. Quấy thưởng thức kia thôi. gì chả ăn. Đúng rồi. Trước sau gì cũng ăn mà trời ơi. Mời các em yêu nhá. Ôi nhìn nó ăn chưa trời Mời ơi. các bạn yêu nhá. Các bạn yêu ơi. Rất là hấp Ôi. dẫn luôn các bạn yêu Quá là ơi. thơm, hương phức luôn. Mời tất cả Mời các các bạn em yêu yêu nhá. nhé.